bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi mini để các bạn có thể là đeo thời trang nè, hoặc có thể các bạn sẽ làm móc khóa, đồ treo trang trí như thế này nè các bạn. Mình móc cái size nhỏ, cái size to các bạn, thì thay đổi loại kim với loại sợi là chúng ta sẽ có những cái sản phẩm mà thực hiện cho cái mục đích của chúng ta khác nhau ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với mẫu túi này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình sử dụng sợi dệt nè các bạn, nó cũng rất là cứng cáp. Và cái túi thứ hai mình móc sẽ là len microton cuộn 125g ha. Cái màu nền của mình móc sẽ là màu xanh. Màu xanh này là màu xanh số 67 nè các bạn. Và mình phối cái mặt cười á thì nó màu vàng ha. Và mình cho thêm một ít màu đen để mà mình tạo cái khuôn miệng với lại cái phần mắt. Và cái kim móc á, các bạn cũng sẽ lưu ý ha. Các bạn muốn cái thành phẩm nó nhỏ thì các bạn sẽ sử dụng kim nhỏ. Rồi nếu mà muốn nó to hơn, hoặc to vừa rồi to hơn, hoặc là lớn vậy đó, các bạn có thể là chập đôi len lại và các bạn móc cái size kim nó lớn lên ha. Ở đây là mình móc cái kim hai đầu số 34 nè các bạn. Cái túi hồng này nè mình móc đầu số 4, còn cái túi thứ hai này thì mình để quẩy á, đeo á cho bé hoặc là người lớn đều được ha. Mình móc cái kim 3mm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn ha. Đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn, móc 8 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 7 8. Vì cái túi này là mũi đơn á các bạn, cho nên là mình sẽ móc xoắn ốc luôn ha. Các bạn sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại. Kết thúc hàng móc thứ nhất, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ hai luôn ha. Đây là cái mũi đầu tiên của mình. Hàng móc thứ hai các bạn sẽ đâm kim vào mũi đầu tiên á. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai. Và bây giờ các bạn lấy kim đánh dấu, các bạn đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên này ha, chân móc đầu tiên của hàng móc thứ hai. Và bây giờ mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn móc tới cuối hàng. Cuối hàng thì các bạn sẽ tháo cái kim đánh dấu này ra, móc hàng móc thứ ba. Hàng móc thứ ba các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, một đơn đến hai đơn, một đơn đến hai đơn, một đơn, hai đơn, và móc đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ gỡ cái kim đánh dấu này ra. Chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên của hàng móc thứ tư. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba các bạn sẽ móc là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Như vậy là chúng ta sẽ có là 1 1 2. Và các bạn móc tương tự như thế đến cuối hàng, một đơn, một đơn, rồi tới hai đơn, móc đến cuối hàng luôn nha. Móc đến cuối hàng móc thứ tư các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu này ra, móc hàng móc thứ năm với một mũi móc đơn đầu tiên. Và bây giờ các bạn sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai các bạn móc một đơn. Chân móc thứ ba các bạn sẽ móc một đơn, 3 lần một đơn rồi ha. Chân móc thứ tư nè, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi bây giờ các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. Một đơn, một đơn, một đơn. Rồi chân thứ tư này là hai đơn. Người ta thường gọi là 3x1v đó các bạn. Thường trong video mình ưa nói tiếng Việt chứ không có nói cái ký hiệu. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cái cụm này đến cuối hàng, 3 lần một đơn và 1 lần hai đơn ha. Móc đến cuối hàng móc thứ năm thì các bạn sẽ tháo kim đánh dấu này ra ha. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 6 tới hàng móc
thứ 10 mấy á các bạn, thêm một lát nữa. Các bạn thấy cái độ cao mà mình ưng ý là mình sẽ dừng ha. Ví dụ như ở đây là mình móc 12 13 hàng nè, thì bây giờ các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là mỗi mũi móc đơn, rồi cứ móc xoay vòng. Rồi bây giờ hàng móc thứ 6, cái chân móc đầu tiên nè, các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn trước đi. Rồi các bạn cắt ra một cái cọng len khác màu á, các bạn sẽ đánh dấu nó ở đây nè, để mình biết ha. Khi mà mình móc á, cái mình giống thẳng lên gì nè, là mình biết cái chỗ nào đầu hàng, cái chỗ nào kết hàng mình khỏi cần phải sử dụng kim đánh dấu nữa ha. Rồi cứ mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình mỗi mũi móc đơn. Sau đó là các bạn sẽ móc lên cao nữa ha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cái chiều cao mà mình ưng ý. Tại vì mỗi người chúng ta sẽ có một cái loại kim móc khác nhau mà, cho nên là cứ móc sao mà mình thấy hợp lý là được rồi. Rồi các bạn sẽ móc vòng, mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn nha. Mình đã móc tổng cộng là 18 hàng tính từ cái hàng đáy này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ giống thẳng lên ha. Rồi ở đây là cái chân móc đầu tiên của hàng móc tiếp theo. Như vậy thì chúng ta sẽ bỏ qua chân móc này và chúng ta sẽ trượt mũi ha. Rồi kết thúc để cho nó bằng luôn á các bạn. Các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích trước đi. Bây giờ chúng ta sẽ ốm lại thử như thế này ha. Đối với cái móc nhỏ các bạn thì nó sẽ dễ dàng hơn. Các bạn sẽ làm theo cái công thức này nè, 5 mũi móc đơn, rồi cái này lên 11 mũi xích ha. Xong rồi bỏ qua 5 chân móc 10 mũi đơn, sau đó lại lên 11 mũi móc xích, sau đó là bỏ 5 chân móc và móc 5 mũi móc đơn. Rồi cái hàng cuối thì mình với các bạn sẽ móc giống nhau. Còn cái hàng này thì chúng ta cái túi này nó to hơn, thì cái độ dài cái mũi móc xích này nè không còn là 11 nữa, mà mình sẽ làm ra coi khoảng bao nhiêu thì mình với các bạn sẽ cùng làm. Còn cái này các bạn sẽ chụp lại đi, rồi các bạn sẽ làm cái móc khóa túi nhỏ này nè, như cái công thức này ha. Rồi như vậy là chúng ta sẽ đánh dấu nó lại nè. Ví dụ như mình sẽ làm cái quai sách nó ở chỗ chân móc này đi. Chân móc này là mình đếm nè, 1 2 3 4 5 thì cũng là 5 ha. Xong rồi cái bên đây nè, 1 2 3 4 5 cũng là bên đây 5 hết ha các bạn. Đó. Rồi cái mình lên bao nhiêu thì mình lấy. Rồi ở đây thì mình sẽ đánh dấu lại cái chỗ này đi, để mình biết đường mình lên á. Tại vì có sự chênh lệch của cái mũi móc xích này thôi, chứ không thôi là mình cũng sẽ móc giống nhau hết các bạn. Chênh lệch cái dãy móc xích đó. Rồi chúng ta sẽ làm ở chỗ này nè. Đó. Rồi bây giờ lên một mũi móc xích này ha, quay ngược đầu móc lại ha. Các bạn cũng sẽ quay ngược lại giống như mình nha. Rồi các bạn sẽ móc nè, chân móc đầu tiên nè, 1 2 3 4 5. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình dãy móc xích 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Mình thử ha các bạn, thử vô đây coi nó ổn không nè, nó như vậy nè. Rồi như vậy là 15 mũi mình thấy nó ổn rồi đó, thì mình sẽ giữ nguyên nó như vậy ha. Xong rồi bây giờ mình sẽ móc những cái mũi móc đơn, rút này ra, 1 2 nè, 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi mũi 11 thì nó mới đối xứng đó. Rồi bây giờ mình lên 15 mũi xích, 2 3 4 5 6 7 8 9
10, 11, 12, 13, 14, 15. Của các bạn thì lên 11 á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. Rồi móc những mũi móc đơn. Xong rồi chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên nè. Đó, xong rồi bây giờ các bạn móc lên một mũi xích đi. Rồi các bạn sẽ quay ngược đầu móc lại. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ hai. Rồi trượt mũi. Các bạn làm cái size nhỏ cũng vậy luôn ha. Trượt mũi cho tới cái chỗ cọng dây á. Nè, trượt mũi này luôn. Rồi tới cọng dây này, các bạn sẽ móc bao nhiêu mũi móc đơn trong đây cũng được. Các bạn thấy cái quai nó cứng là được ha. Ở đây là mình móc 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 mũi ha các bạn. Ở đây quai này mình móc 15 mũi á. Để coi quai này mình móc bao nhiêu mũi ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chỗ mũi 10, 13 mình nó hơi lỗi xíu rồi các bạn. Mình đã móc được tổng cộng là 26 mũi rồi nè các bạn. Bây giờ ở dưới này các bạn lại trượt mũi. Những cái mũi móc đơn này các bạn cứ trượt đi. Sau đó là các bạn sẽ móc vô cái quai bên kia cũng bằng số mũi với cái quai bên đây là được nha. Còn bạn nào mà móc size nhỏ thì nãy mình có nói rồi đó, y gan mình nè, nhưng mà cái số cái mũi móc đơn ở trên đây nè nó khác ha. Rồi 1, 2, rồi các bạn sẽ móc đi nè các bạn. Cái này nó hơi cao ha, mà thôi kệ, cái này nó dễ xách hơn á các bạn. Móc xong á các bạn sẽ trượt mũi. Đây, trượt mũi vô chỗ này luôn đi các bạn. Ở phía dưới nè, trượt mũi phía dưới luôn ha. Rồi bây giờ các bạn làm cái phần không có làm cái đeo chéo á, thì các bạn sẽ cắt len rồi các bạn giấu len nha. Còn đây đeo chéo thì mình sẽ móc lên cái phần quai nha các bạn. Các bạn móc bao nhiêu cũng được, các bạn thấy vừa đủ đeo là được rồi. Mình đã móc được cái dãy móc xích rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc ở giữa, ở bên đây ha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi và chúng ta cắt len. Rồi kéo nó lên. Rồi các bạn sẽ xỏ qua cái kim khâu len. Rồi chúng ta sẽ giấu len ha. Bạn nào thích thêu á, giống cái túi màu hồng á thì các bạn sẽ thêu ha. Các bạn sẽ học cách thêu ở trên YouTube đi. Mình thêu đại à các bạn. Mình thì không có dám hướng dẫn cái phần thêu đó, tại vì mình không có chuyên môn bên cái phần thêu á các bạn. Mình thêu làm sao mà cho nó bít mấy cái lỗ là được à, bít mấy cái màu rồi nó ra cái tên là xong rồi, chứ mình không có cái bài bản gì á, cho nên mình không có chia sẻ với các bạn được ha. Các bạn tìm hiểu cái cách thêu ở trên YouTube đi, có nhiều clip người ta dạy lắm. Rồi bây giờ các bạn sẽ đây là một cái vòng tròn mà mình đã làm rồi nè các bạn. 1, 2, 3, 4 hàng. Cái cách móc y hệt như là 4 hàng đầu tiên của cái phần đáy túi nè, 1, 2, 3, 4. Nhưng mà cái phần đáy túi này mình làm là 8 mũi móc đơn ha. Còn cái này mình làm 6 mũi móc đơn thôi. Rồi mỗi hàng thì mình sẽ kết hàng, chứ mình không có móc xoắn ốc nha các bạn. Cứ xong một hàng thì các bạn sẽ trượt mũi kết hàng nè, để cho cái vòng tròn này nó tròn hơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ
lấy màu đen ra cho mình ha, để mà chúng ta sẽ tạo nè keo nến nữa, để chúng ta dán luôn nha các bạn, dán luôn cho nó nhanh đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Rồi khi tạo xong rồi á thì mình sẽ làm hai con mắt ha. Đây, mắt này ở đây đi. Mình làm con mắt này, hiếp hiếp, cười hiếp đi các bạn. Rồi bên đây rồi bây giờ chúng ta sẽ làm mặt cười ha. Nè, rồi chúng ta sẽ lấy qua đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắn keo ở phía dưới này đi. Giờ mình bắn keo nha. Đây các bạn, mình bắn keo ở đây rồi nè. Đưa cái len này xuống. Đó, như vậy là chúng ta tạo mặt cười. Mình thấy có mấy cái mặt cười á. Đây, mình sẽ cắt cái vỏ này ha. Các bạn lấy ra 2 cọng thôi. Đây các bạn, 2 cọng màu đen thôi ha. Màu đen của mình tới 5 cọng lận, mình lấy ra 2 cọng thôi. Mình sẽ làm cái khóe miệng á các bạn, cho nó đẹp. Rồi các bạn đưa qua đây. Rồi chúng ta sẽ đưa qua lên đây ha. Đó. Rồi bên đây chúng ta cũng tạo cái khóe miệng luôn. Xong rồi cái chúng ta sẽ đưa qua bên đây. Nó dễ thương. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dán vô. Các bạn bắn keo xung quanh mặt sau đi. Mình sẽ bắn keo xung quanh mặt sau ha. Như thế này nè các bạn. Đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dán vô. Dễ thương đúng không các bạn? Tùy theo mà túi to túi nhỏ. Nếu mà muốn cái túi nó to hơn nữa thì các bạn làm mặt cười này nó to hơn nữa nha, làm thêm hàng nữa thì nó sẽ to thôi à. Rồi như vậy là hoàn thành rồi đó các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi mặt cười cũng như là cái móc khóa túi mini này ha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.